Đây, cá đây. Một giác lưới. Mấy chục ký cá. Đây là một con rô đồng. Ô, rô đồng to chưa? To thật đấy. Đây này. Hai con. Đây nó được ba con rô đồng rồi. Ba con rô đồng. Đây một con. Này mà lưới 2 thì lưới 5 phân thì chính. Đây cá to. Cá sặt, cá sặt. Cá chua thóc hết đấy. Đây là loài sặt rằn. Rất là quý hiếm. Đẹp chưa? Kiếm cái gì bắt mấy con này nuôi đây. Bắt mấy con này nuôi. Nuôi sô. Bắt mấy con sạch ra. Gỡ cá không phải được, nó sức khỏe nó sẽ chết. Đẹp quá. Hôm nay thế là đẹp. Rô đồng nha. Rô đồng nguyên chất nha. Bắt ngoài đồng về. Quá đẹp không? Ta nuôi một con sạch trắng này. Sạch lai. Đây cá rô đồng sạch rằn sạch lai. Chỉ một giác lưới mấy ký cá. Đó. Cool.